Xin chào các bạn nhé. Hôm nay ở đây mình có dùng được cái bàn phím này được hơn một năm rồi mà mình cảm thấy nó rất là ok ấy. Thì hôm nay mình muốn review lại cho các bạn nhé. Thì cái bàn phím này mình mua cách đây một năm thì giá là 700.000 đấy, tầm 700.000, hơn 700.000, của hãng Darrell. Model của nó là EK880, có số CA đàng hoàng này. Đấy, mình mua ở gần nhà mình thôi. Đừng có cả bật cái này lên này lên, ok, chơi rất êm. Đấy, đây là bàn phím cơ nhá, cơ thật nhá. Đây, hạ đây, các phím bấm mà rất là lành, bạn nghe tiếng chưa? Tôi rất là thích. Đây này, có rất là nhiều chế độ đèn nhé. Trình đèn này có rất là nhiều chế độ luôn. Đấy, này này, đây là tắt hết đèn đi nhá. Ấn phím FL này, phím 1 tắt hết đèn, phím 2 là bật đèn. Đèn này là đèn dành cho game thủ này, chơi cả đột kích hoặc là CF ấy, nó là liên quân cũng được. Phím số 3 ra màu khác này. Phím thứ 4 thì có thể là phím số 5, 6. Đấy. Phím số 7 thì là kiểu là ánh sáng đèn nó sẽ lướt từ bên này sang bên này này, trông rất là đẹp. F8 thì là một màu đèn này, để mình xem nào. Đấy, đèn nó sẽ chạy theo kiểu từ ngoài vào trong này, xong rồi nó sẽ hết này. Để mình ấn lại cái F7 và lại xem. Đấy, màu nó chỉ có màu đấy, lướt từ bên này sang bên này, lướt từ bên này, màu RGB ấy, kiểu lại màu RGB ấy. Đấy. Còn cái này là chạy cái kiểu vòng tròn này. Đấy, chạy cái kiểu vòng tròn này các bạn này, rất là đẹp. Phím rất là rẻ mà các bạn ấn phím ok nhé. Đấy. Còn đây là màu kiểu lặn lên ấy, auto ấy, rất là đẹp. Đấy, mình đây là cái chế độ này là mình gõ vào đâu thì là màu nó sẽ ra đến đấy. Có đèn này ấy, khi mình chơi vào buổi tối ấy, cảm giác có màu đèn rất là thích luôn, rất là đẹp luôn, sáng. Đấy, mình cũng thích cái kiểu này này, ấn vào đâu là mà đèn nó sẽ tự sáng lên đấy, ấn vào lúc nào đèn nó sáng ra hai bên, nó sáng hai bên này, chúng rất là thích. Để mình xem còn chế độ gì khác không. Đấy, chế độ này là màu chế độ này thì bạn gõ vào phím nào thì là đèn phím đấy nó mới sáng lên. Đấy, chẳng hạn như là cái này thì dùng ban ngày vẫn còn nhìn thấy màu thì mình dùng cái chế độ này, rất là thích. Đấy, ấn vào đây thì màu đèn nó sẽ đi ra hai bên. Nghĩa là bàn phím này rất nhiều, là rất nhiều đấy. Cái này thì là đi tất cả ra, kia là chỉ đi một dàn thôi. Dùng cái này rất là nhiều chế độ đấy. Cái này chế độ kiểu sóng nhạc, nó sẽ đi từ bên này, sóng nhạc. Phím này đấy, kiểu sóng lướt thế này. Nhưng là cái bàn phím rất là rẻ nhưng mà dùng rất là thích các bạn. Ở trên bàn của mình thì mình có ông tượng này. Cái này là mình đặt mua ở trên Shopee, giá cũng rẻ thôi, mình cũng không nhớ bao tiền, rất là rẻ. Bàn nó đẹp. Đây là bàn bừa bộn lắm. Ở đây có tai nghe, cái hộp của iPhone này, iPhone 5 này thì lâu lắm rồi, biết sạc còn lên không đó. Mình cứ vứt đây, pin nó cũng yếu rồi ấy, máy còn zin nhá, chẳng qua là vỏ hơi cũ thôi.
iPhone đấy, iPhone 5, con này là iPhone 5 lâu lắm rồi. Con này pin yếu lắm các bạn, trước mình dùng đến bây giờ nó ra đến iPhone 12 Pro Max rồi mà mình dùng iPhone 5 này, cầm với dùng mấy hôm trước bật lên thì vẫn lên. Hôm đấy mình có thay cái này bật lên nhưng mà dùng cảm giác nó giật lắm. Con này của mình nó bị loạn cảm ứng này, mình ấn này ra cái này ra cái này, loạn cảm ứng. Nói chung là nếu mà để dùng chỉ nghe gọi thôi ấy thì ok, nhỏ gọn rất là đẹp. Ok, đây là bộ máy tính của mình đang dùng. Loa đây là bộ loa Fender này. Loa Fender, bộ loa này thì mình mua ở ngoài Thế Giới Di Động. Hồi đấy nó còn khuyến mại là còn 900, tầm 900. Nói chung là nghe nhạc cũng rất là sướng, bát biết có rất nhiều chế độ, cả điều khiển nữa các bạn ạ. Đây, loa có 2 loa bé, rất là ok. Nói chung là hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn về cái bàn phím này, phím này thôi. Thì bàn phím này là rất là ok, mình cảm thấy mình dùng 1 năm rồi mà dùng rất sướng. Bạn thấy dùng cảm giác gõ phím rất là sướng mà đèn nước đẹp. Đấy. Bạn có thể mua về trải nghiệm, giá rẻ chứ nhưng mình chẳng có tiền, nếu có tiền mua phím xịn. Đây là nghe Soli, con này là nghe Sony. Con này thì là tự cóp nhạc vào đây để nghe các bạn nhé. Nhưng mà hiện tại bây giờ nó đang bị mình không cóp được nhạc vào. Không biết là bị lỗi gì nhưng mà mình không cóp được nhạc vào đây để bài mới để nghe. Mình hay đeo con này đi tập thể dục, con này có cả chức năng kháng nước ấy, thì nghe rất là ok. Đi thể dục mình có này rất là tiện, không cần phải mình hay chạy bộ ấy, nên là cũng không mang điện thoại đi làm gì, mang mỗi tai nghe này đeo vào tai rồi chạy. Nó có cả cái tai này cùng với lại cả cái ốc sạc của nó cơ mà. Sạc thì cái này sẽ nối ra ngoài chân sạc USB, còn sẽ cắm vào đây sạc. Và nếu nhạc mà mình không hiểu là cái này đang lỗi sao ấy, mình không tải được nhạc và không tải nhạc này đi chạy nghe mới bài cũ nghe chán lắm rồi. Rất là ok. Nghe nó có cáp này. Vân Nam nhân viên bảo hành Media Max. Mình đang dùng màn hình StarView nhé. Cái này mình mua 20 triệu cả bàn phím cả 20 triệu. Chứ mà dùng để phục vụ cho công việc với lại giải trí rất là ok. Vài năm nữa thì nó sẽ chậm đi thôi, nhưng mà bây giờ dùng cảm giác rất là ok.